Bây giờ là 17 giờ 10, mình đi quay cho các bạn xem cái lưu lượng nước ở sông Hồng đi qua địa phận cầu Thanh Trì, Hà Nội. Với mức độ nước hôm nay ấy, buổi sáng mình đi qua ấy, thì với lượng nước của nó rất là thấp. Và buổi chiều về mọi người nhìn xem. Đấy, đây là nước sông Hồng này, trên cầu Thanh Trì này. Đấy, mọi người nhìn nhé. Gần lốc mé bờ trên bãi rồi. Đây, bao nhiêu là rác thải này. Rác ở trên thượng nguồn xuống này. Đây là lượng nước từ các tỉnh phía Bắc dồn về sông Hồng, Hà Nội nhé cả nhà nhá. Đây lượng rác, quá nhiều rác luôn này. Đây là lượng đây chuối rồi là cành cây các thứ đủ các thể loại. Rất là kinh khủng luôn.